Mùng 1 tháng 8 này, có một đôi Air Jordan 1 đỉnh của top lên kệ. Gen Relic Full Family Series, từ size trẻ con lên tới size to nhất. Nghĩa là gần như ai muốn cũng mua được, không phải tranh, không phải cày bót. Điều này lại càng làm mình hào hứng, vì cơ hội để múc được đôi giày này là rất cao. Nhưng có một điều rất lạ ở đợt drop này mà mình nghĩ ít ai để ý. Nike không bán cho anh em một đôi giày mới toanh. Nike đang bán cho chúng ta một đôi giày đã được thiết kế sẵn để cũ đi. Và họ tính 185 đô cho chuyện đó. Guys, nên cả video hôm nay của mình chỉ xoay quanh đúng một câu hỏi. 185 đô, chúng ta đang trả tiền cho miếng da hay cho một lá thư? Air Jordan 1 Retro 2 OG Love Letter. Ok, bắt đầu thôi anh em. Để hiểu đôi này thì mình phải kéo anh em về năm 2003 một chút. Năm đó, Michael Jordan 40 tuổi, không còn áo đỏ Chicago nữa, ông mặc áo Washington Wizards, không còn bay được như cái poster dán trên tường phòng anh em hồi cấp 2 nữa. Đó là lần giải nghệ thứ 3 của ông và là lần cuối. Rồi ông viết một bức thư tay, không phải thư gửi fan, không phải thư gửi Nike, không phải thư cảm ơn ban huấn luyện. Ông viết thư gửi cho môn bóng rổ, gửi cho cái trò chơi đã nhặt ông lên từ hồi ông còn là thằng nhóc bị loại khỏi đội tuyển trường. Cái môn thể thao đã cho ông tất cả, rồi bây giờ ông phải lặng lẽ đặt xuống. Và bức thư đó kết bằng đúng 4 chữ: Much love and respect. Anh em để ý điều này nhá. Cả thế giới, ai cũng thuộc Dear Basketball của Kobe. Nó thành phim hoạt hình, nó ẵm luôn tượng vàng Oscar. Nhưng em Jay đã viết lá thư chia tay môn bóng rổ trước Kobe hơn một thập kỷ. Và gần như không ai nhắc tới nó, cho đến đôi giày này. Và đây mới là chỗ mình thấy rất thú vị. Anh em nhìn lại những bản Jordan 1 kể chuyện từ trước tới giờ đi. Last Shot kỷ niệm một cú ném, Press Chicago kỷ niệm một triều đại. Tất cả đều kỷ niệm một chiến thắng. Còn đôi này kỷ niệm một lời chào tạm biệt. Đó là chỗ nó khác. Và anh em giữ cái ý đó trong đầu, vì lát nữa nó sẽ quay lại. Thôi, giờ nhìn vào đôi giày, form vẫn là Air Jordan 1 2 OG. Không sáng tạo lại cái gì hết, không đế mới, không panel lạ, không cắt xẻ. Và mình nghĩ nó phải như vậy, nguyên vẹn và đắt giá ở những chi tiết lặng lẽ. Đầu tiên, Cutways, anh em thấy cái color blocking quen thuộc không? Dân chơi Jordan 1 nhìn phát là gọi tên ngay hai phối màu cân bằng nhất, Black Toy hoặc là Dark Mocha. Cái ngôn ngữ này nằm trong DNA của Silhouette từ năm 85, quá là kinh điển rồi. Nhưng hai chỗ này mới là chỗ ăn tiền. Thứ nhất, anh em room vào phần gót và cổ chân. Đó không phải da trơn, đó là đà nubuck, nổi vân. Và cái vân đó chính là vân của một quả bóng rổ cũ. Nghĩa là cái thứ ma sát vào tay em dây suốt mấy chục năm, giờ nó nằm ôm lấy gót chân anh em. Thứ hai, và đây là chi tiết mình thích nhất cả đôi, dòng chữ Much love and respect được dập chìm ở cổ giày. Không in, không thêu, không dán pass to đùng cho người ta nhìn thấy. Dập chìm á, nghĩa là nó nằm ở đúng cái chỗ mà chỉ mình anh em thấy, vào đúng cái giây phút anh em xỏ chân vào. Kín đáo nhưng cuốn hút đúng như một phong thư. Rồi thêm cái hang tác bằng da, cắt hình quả bóng rổ dập cùng dòng chữ đó. Thành thật mà nói, đây là lúc Jordan Brand làm đúng cái họ giỏi nhất, kể chuyện bằng chi tiết nhỏ chứ không phải bằng cái logo to. Dáng phối màu, Nike công bố cho đôi này 6 cái tên màu, mình đọc anh em nghe: Shadow Brown Softball, Light Titan, Poly Ivory, Muslin và Team Red. Hơi dối, cơ mà nghe sang mồm dữ dội. Mà đếm kỹ thì 5 cái đầu đều là họ hàng gần của Nâu với Kem cả thôi. Còn cái thứ 6 Team Red, nó xuất hiện đúng một chút xíu, kiểu người ta chấm một giọt vào cho có. Nhưng mình không chê chuyện đó, ngược lại, vì cái bảng màu này nó đúng với câu chuyện. Đây là bảng màu của một buổi chiều cuối mùa, của một người đang lặng lẽ xếp đồ đạc lại. Nó không phải bảng màu của một trận chung kết. Nếu đôi này mà rực rỡ, chói, bắt mắt thì nó lại thành nói dối, trái cảm xúc. Còn nói thẳng về mặt thực dụng, đây là bảng màu dễ mặc bậc nhất trong đám Jordan 1 ra năm nay. Nhưng nó cũng là bảng màu dễ chìm nhất trong tủ giày anh em. Đây không phải đôi để lên story cho người ta wow, đây là đôi để mang lên chân, để đồng hành và chiêm nghiệm. Nhưng cái làm mình lấn cấn nhất cả đôi giày này nằm ở phần tiếp theo. Jordan Brand quảng cáo thế này: bộ nubuck với SUD trên đôi này được chọn có chủ đích để xuống màu theo thời gian. Vết nhăn, vết xước, cửa vết bạc, tất cả là một phần của hành trình. Càng mang càng có hồn, nghe thơ như một buổi chiều thu. Nhưng anh em cho mình nói thẳng một câu: lên patina và xuống mã là hai cái tên của cùng một hiện tượng. Khác nhau ở chỗ nào? Ở chất da của từng đôi, ở quý xe của từng lô, ở việc anh em mang nó thế nào, bảo quản ra sao. Ba cái đó thì anh em không kiểm soát được cái nào lúc bấm mua. Và đây mới là chỗ mình thấy phải nói ra. Khi một thương hiệu tuyên bố sẵn rằng vết xước là chủ ý thiết kế, thì cùng lúc đó họ vừa đẩy toàn bộ rủi ro chất liệu sang phía anh em. Đôi nào xuống màu đẹp thì hay quá, đó là câu chuyện của anh em. Đôi nào xuống xấu, bạc loang lổ, nubuck xù lên như cái bàn trải, thì cũng là câu chuyện của anh em. Không ai bảo hành cho cái hành trình đó cả. Với SUD và nubuck trên Jordan 1 mấy năm gần đây thì mình đã thấy cả hai chiều rồi.
Có đôi sau 2 năm nhìn mà lem hơn lúc mới bóc. Có đôi 3 tháng đã nhìn như đôi giày đi mượn. Nên chỗ này mình phải thẳng thắn với anh em. Đây là nhận định trước release, mình chưa sờ được đôi này. Nhận định qua ảnh off-hero thì ra đôi này ngon không kém gì Travis Scott. Nubuck vân rất mướt, khá là dày, tăm bồ mềm, da lộn hơi thô. Cơ mà mấy cái đó phải cầm tận tay mới confirm được. Hàng về Việt Nam, mình check vào ngày, quay riêng một video. Mà thôi, bỏ hết mấy cái triết lý sang một bên. Thỏ đôi này ra đường thì mặc gì? Tín vui, nâu với kem là bảng màu dễ nhất để mang ở Việt Nam. Đặc biệt là mùa thu này, đông sắp tới. Quần cargo B ăn, denim thổ xanh nhạt ăn, quần âu nâu với áo thun trắng ăn luôn, mà còn nhìn chỉn chu nữa. Cái sắc nâu này nó hòa với gần hết tủ đồ của anh em. Còn cái mình khuyên tránh, đừng phối full đen. Full đen nó nuốt sạch sắc nâu của đôi giày, biến cả đôi thành một cục tối dưới chân. Và anh em vừa trả 185 đô cho mấy cái chi tiết mà không ai nhìn thấy được. Thêm một cảnh báo rất cần thiết và thực tế cho anh em ở Việt Nam. SUD nâu gặp mưa Sài Gòn hoặc gặp cái nồm Hà Nội thì không có patiner nào cứu được đâu anh em ạ. Cái đó gọi là toang. Nên đây là đôi bắt buộc phải xịt nano trước khi đi và là đôi phải chọn ngày để mang. Mà anh em thấy không, nói tới đây thì tự nhiên đôi giày nó tự trả lời rồi. Nó không phải đôi để trưng mà là đôi để mang, để kể câu chuyện của riêng anh em. Giờ nói chuyện tiền, 185 đô nhỉnh hơn mức retail quen thuộc của một đôi Jordan 12 OG. Phần chênh đó anh em đang trả cho cái gì? Cho ra hột vân bóng rồi, cho đường dập chìm ở cổ, cho cái hang tác ra. Nghe thì có vẻ ít, nhưng thành thật mà nói, đúng mấy chỗ đó là chỗ ăn tiền gia công thật. Nhưng đây mới là con số quan trọng nhất cả video, anh em nghe kỹ. General Full Family Series, nghĩa là hàng ra nhiều, cửa mua giá gốc rất rộng, thậm chí under retail. SNKRS, Food Locker, Finish Line, Hibet, đủ cả. Suy ra một điều rất thẳng, không có lý do gì để anh em đuổi giá resale đôi này. Ai chào anh em giá cao hơn retail trong tuần đầu là họ đang bán cho anh em sự vội vàng, chứ không phải bán giày. Còn về nước, cộng thuế cộng phí ship thì giá về tay sẽ đội lên. Anh em tự cân với ngân sách. Và nhớ cân nhắc thêm cái này nữa. Đây là đôi giày được thiết kế để xuống màu. Anh em bỏ tiền ra mua một thứ mà nhà sản xuất đã nói trước là nó sẽ thay hình đổi dạng. Cái đó không sai, nhưng phải biết trước khi bấm nút. Nên quay lại câu hỏi đầu video, 185 đô, anh em trả tiền cho miếng da hay trả tiền cho lá thư? Câu trả lời của mình, anh em đang trả tiền cho lá thư, rõ ràng luôn. Và lần này mình thấy nó sực, vì cái câu chuyện này nó không phải cái nhãn được dán lên sau khi thiết kế xong. Cái kiểu marketing viết một đoạn văn hay ho rồi ốp vào một đôi giày đã làm xong từ đời nào. Ở đây, câu chuyện nó nằm trong vật liệu. Đôi giày được làm ra để cũ đi, y như cái người viết lá thư đó cũng đã phải chấp nhận mình cũ đi. Nó đổi cách anh em mang giày, cảm nhận và chiêm nghiệm. Thực sự rất hiếm đôi làm được chuyện đó. Nên verdict của mình, Google nếu anh em mang thật, nhưng không cần phải gấp ngay và luôn nhé. Vì hàng nhiều, không cần tranh, không cần trả giá resale, không cần thức đêm. Cứ bình tĩnh mà mua giá gốc. Thậm chí với tình hình Jordan 1 hiện tại, khả năng mua under retail cũng rất cao. Còn ai định xốp về ôm hộp chờ flip thì bỏ qua đôi này đi anh em. Một đôi giày sinh ra để xuống màu mà bị nhốt trong hộp thì nó bị bức tử ngay từ ngày mua. Anh em giữ được cái hộp nguyên vẹn, nhưng anh em giết mất cái hay nhất, cái sứ mệnh của nó. Và nhắc lại lần cuối, tất cả những gì mình nói hôm nay là nhận định trước release. Hàng về tay, mình soi ra hột gót, soi đường dập chữ, soi nubuck mũi, check và đầy đủ rồi quay lại báo cáo anh em. Còn bây giờ mình muốn nghe anh em có đôi nào mà càng mang càng đẹp lên không? Đôi mà lúc mới bóc nhìn bình thường, mà bây giờ nhìn lại thấy thương không à? Comment tên đôi đó cho mình đọc hết. Có những đôi giày anh em mua để giữ cho nó mới, và có những đôi anh em mua để cùng nó cũ đi. Đôi này thuộc loại thứ hai.